Hello, xin chào tất cả anh chị em đã quay trở lại với kênh Ngành May Mặc nha. Thì mình chỉ là một thợ sửa máy may cùi bắp thôi mọi người. Thì cái video này mình sẽ hướng dẫn cho tất cả anh chị em cái cách mà để mình chỉnh cho cái máy mình nó hết bị bỏ muỗi. Thì mình sẽ cố gắng hướng dẫn anh chị em một cách chi tiết nhất, một cách dễ hiểu nhất. Thì khi mà anh chị em xem xong cái video này của mình á, thì mình tin chắc rằng là 90% là anh chị em có thể tự chỉnh sửa máy khi mà máy anh chị em bị bỏ muỗi. Thì mình cũng sẽ nói rõ cái nguyên nhân và các cái lý do dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ muỗi và mình sẽ hướng dẫn anh chị em cách để chỉnh ổ nâng cao. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu vào video để hướng dẫn tất cả anh chị em. Ok, thì đầu tiên mình sẽ hướng dẫn cho anh chị em cái nguyên nhân dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ muỗi nha. Thì ở đây mình có hai cái mặt nguyệt. Thì cái mặt nguyệt bên đây là mình đã cắt ra rồi mọi người. Nó cũng giống như cái mặt nguyệt này thôi, nhưng mà mình đã cắt cái đuôi bên phải ra rồi. Thì để mình có một cái góc quay, khi mà mình quay á thì mình sẽ cho anh chị em thấy tại sao nó lại bị bỏ muỗi và cái nguyên nhân nha. Thì bây giờ mình sẽ lắp cái mặt nguyệt này vào để mình may lên cái lớp vải này ha. Thì cái máy của mình hiện tại là không có bị bỏ muỗi nha. Thì bây giờ mình sẽ chạy và mình sẽ làm cho cái máy mình nó bị bỏ muỗi. Ok, thì bây giờ mình sẽ may lên hàng nha mọi người. Và mình sẽ may lên hàng và mình sẽ làm cho cái máy mình nó bị bỏ muỗi, và mình sẽ nói rõ cái nguyên nhân dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ muỗi nha anh chị em ha. Ok, thì bây giờ mình sẽ may nè, mình sẽ chạy một đoạn nè. Rồi, thì bây giờ mình sẽ quay xuống cái góc mà dưới cái ổ nè. Mình sẽ zoom sát lại cho anh chị em xem ha. Thì bây giờ nè, khi kim đâm xuống, ví dụ như khi kim đâm xuống ha, đây khi kim đâm xuống thì mỏ móc sẽ lao tới móc vào cái cọng chỉ kim. Thì nếu mà cái mỏ móc mình nó sẽ móc hụt và nó móc không được cái cọng chỉ như thế này thì nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ muỗi nha anh chị em ha. Khi kim đâm xuống nè, khi kim đâm xuống và cái mỏ móc mình nó lao tới nó bắt vào cái cọng chỉ kim, thì khi này bây giờ mình sẽ làm cho cái máy mình nó bị bỏ muỗi. Thì mình sẽ cầm cái cọng chỉ kim này, mình giật cho nó căng lên, cho khi móc qua nó không có móc được cái cọng chỉ. Đó, nó móc hụt vào cọng chỉ cái này mọi người thấy không? Đó, thì như vậy là nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ muỗi. Thì bây giờ mình sẽ làm cho máy mình bị bỏ muỗi thêm một tua nữa, một vòng nữa. Đó, thì bây giờ nè, mình sẽ cầm cọng chỉ là mình giật tiếp cho nó căng lên, giật cho cái cọng chỉ nó căng lên cho nó bị bỏ muỗi nha anh chị em ha. Rồi, thì đối với máy một kim á thì chỉ có một cái nguyên nhân chính này thôi, có nghĩa là cái móc mình nó không móc vào được cái sợi chỉ thì nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ muỗi. Thì bây giờ mình sẽ đạp ra, mình sẽ may ra ngoài mà mình cho anh chị em xem cái chỗ bị bỏ muỗi nha. Rồi, thì bây giờ mình đã lấy cái hàng ra rồi nè. Thì cái chỗ mà mình hồi nãy là mình kéo căng cọng chỉ lên thì nó sẽ bị bỏ muỗi nè anh chị em thấy không? Ở ngay chỗ này nè, nó bị bỏ muỗi nè. Thì cái nguyên nhân chính dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ muỗi đó chính là cái móc mình nó không móc vào được cái cọng chỉ kim. Ok, thì tiếp theo mình sẽ nói cái lý do tại sao là cái mỏ móc của mình nó lại không móc được vào cái cọng chỉ, nó dẫn tới bỏ muỗi nha anh chị em. Thì cái lý do đầu tiên đó là do cây kim của mình nha. Cây kim của mình nó bị cong. Lý do đầu tiên là cái kim của anh chị em có thể là anh chị em chạy lâu rồi cái kim của mình nó bị cong. Và có thể nữa là anh chị em đã gắn cái kim nó bị ngược, thì nó dẫn tới cái hiện tượng là khi máy anh chị em mà chạy tốc độ nhanh á thì nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ muỗi nha. Thì kim mà anh chị em mà bị cong rồi thì nó chạy, nó đâm xuống nó sẽ bị lạng, nó không còn chính xác nữa. Và khi anh chị em mà có thể gắn kim ngược, nó cũng dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ muỗi nha. Đó là cái lý do đầu tiên. Ok, thì cái lý do tiếp theo đó là do cây kim mình với cái mỏ móc mình nó bị hở quá nhiều nha anh chị em. Thì nó dẫn tới cái hiện tượng là khi mà kim mình đi lên thì cái mỏ móc mình nó sẽ không có móc được vào cái cọng chỉ. Có nghĩa là giữa cái độ hở nè, cái độ hở giữa cái kim và cái mỏ móc nó quá nhiều. Đây mình sẽ quay cho anh em xem. Đây, cái độ hở nó quá nhiều. Thì cái độ hở này giữa mỏ móc này và cái kim nó phải sát vào thì nó mới dễ bắt được cọng chỉ. Nếu mà cái mỏ móc mình nó hở quá nhiều thì nó dẫn tới hiện tượng như vậy nè anh chị em ha. Khi mà mỏ móc mình đi qua thì nó sẽ không móc vào được cái cọng chỉ, móc hụt vào cọng chỉ như vậy nè, tại vì nó quá hở rồi. Thì bây giờ khi mà móc lao tới nè, nó sẽ móc hụt cọng chỉ, nó không móc vào được cọng chỉ, thì như vậy là nó sẽ bỏ muỗi. Còn nếu mà móc vào được cọng chỉ thì nó mới không bỏ muỗi nha anh em. Ok, thì lý do tiếp theo là do cái ổ mình nha anh chị em ha. Thì mình đã lấy cái ổ ra nè. Thì cái lý do tiếp theo đó là do cái mỏ ổ của mình nó chạy lâu ngày rồi nè, nó bị mòn ngay cái mỏ ổ nè.
nó không còn cái độ nhọn nữa, và nó sẽ không còn bắt chỉ tốt nữa. Thì đây nè mọi người, nếu mà cái mỏ ổ mình nó bị mòn quá thì nó sẽ rất khó để nó bắt vào cái cọng chỉ, khi mà cái cọng chỉ của mình nó bị căng như thế này nè, khi mà nó đi lao tới nè, rất là khó lấy chỉ luôn. Thì cái mỏ ổ này cái mỏ ổ mình buộc phải là nó phải nhọn và nó không có bị mòn thì nó mới lấy chỉ tốt được. Còn nếu mà mỏ ổ của anh chị em mà bị mòn nè, thứ nhất là bị mòn nè, bị tà nè, thì nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng là rất là khó lấy chỉ ha. Thì nó không lấy chỉ được, cộng cái thằng chỉ kim này thì nó sẽ dẫn tới bỏ mũi nha anh chị em ha. Rồi. Ok, thì tiếp theo là cái lý do mà dẫn tới cái hiện tượng bỏ mũi là nó do bị cái thòng lọng chỉ này nha mọi người. Thì ở đây gọi là cái thòng lọng chỉ nè mọi người. Thì khi mà kim mình đi xuống á, thì nó đi lên thì nó sẽ tạo cái thòng lọng chỉ như thế này để cho cái mỏ ổ của mình đã lao tới, nó dễ bắt vào cái thòng lọng chỉ này, nó sẽ không có bị bỏ mũi ha. Còn nếu mà cái thòng lọng chỉ này nó quá căng, ví dụ như bây giờ nè, cái thòng lọng chỉ của mình nó quá căng như thế này, nó căng lên nó không có tạo ra được cái thòng lọng chỉ, thì bây giờ là cái mỏ ổ của mình nó sẽ rất là khó lấy cọng chỉ kim ha. Và ngược lại cũng như vậy, nếu cái thòng lọng chỉ của mình nó dư quá nhiều như thế này thì nó cũng sẽ dễ làm cho bỏ mũi. Thì khi mà cái thòng lọng chỉ nó dư quá nhiều thì cái cọng chỉ của mình nó sẽ bị ẹo qua một bên. Ví dụ như cái thòng lọng chỉ của mình nó đã quá bự rồi, thì bây giờ khi mà mai tốc độ cao á, thì cái cọng chỉ này nó sẽ bị ẹo qua một bên như thế này ha, anh chị em, nó bị ẹo, cọng chỉ mình nó sẽ bị ẹo qua một bên đó. Thì bây giờ nè, khi mà cái cọng chỉ mình ở đây bị dư, nó bị ẹo qua một bên, thì bây giờ dù móc có đi sát cỡ nào, cái mỏ ổ mình có đi sát cỡ nào thì nó cũng không có bắt được cỡ cọng chỉ, thì nó dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ mũi liên khúc, bỏ mũi rất là dài luôn, nhưng mà anh chị em không có thể nào mà như là không có lấy chỉ được luôn á. Thì do là cái thòng lọng của mình nó bị dư chỉ quá nhiều, cái thòng lọng của mình nó quá lớn, cái thòng lọng này nó quá lớn thì nó dẫn tới cái hiện tượng chỉ nó bị ẹo sang một bên như thế này. Thì bây giờ đâu còn cái cọng chỉ nào nó ẹo qua một bên này, thì bây giờ cái móc của mình nó sẽ không có móc vào được cái cọng chỉ, thì nó dẫn tới cái hiện tượng bị bỏ mũi. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em cái cách mà để khắc phục tất cả các lý do mà từ nãy giờ mình đã hướng dẫn anh chị em các cái lý do để dẫn tới cái hiện tượng mà cái mỏ ổ mình nó không móc được sợi chỉ ha. Thì cái lý do đầu tiên là do kim mình bị cong và anh chị em gắn kim ngược. Thì lý do này anh chị em chỉ cần mình tháo kim ra, mình thay cái kim mới. Thì mình cũng khuyên anh chị em nè, ở đây là mình có hai cái loại kim, thứ nhất là kim Trung Quốc và ở đây là bên kim Nhật. Thì anh chị em mà xài kim Trung Quốc á, thì cái độ ổn định của cái kim nó sẽ không cao và nó sẽ dễ dẫn tới cái kim mình nó bị cong và nó cũng không có tốt bằng cái kim Nhật. Thì kim Trung Quốc chỉ có 5.000 thôi, mà kim Nhật tới là 20.000 lận, 20.000 25.000 một dĩ. Thì mình xài kim Nhật thì nó sẽ tốt hơn và nó ổn định hơn, và cái kim mình nó sẽ khó cong hơn nha mọi người. Đó, mình khuyên anh chị em như vậy. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em gắn kim như thế nào cho nó đúng. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em khi nào mà anh chị em gắn kim bị ngược và khi mà nào mà anh chị em gắn kim cho nó đúng nha. Thì bây giờ mình sẽ tháo kim ra là mình sẽ hướng dẫn anh chị em nè. Thì ở ngay cái kim á, nó sẽ có cái khuyết kim ở ngay chỗ này nè anh chị em ha. Thì cái khuyết kim đây là cái gọi là cái khuyết của cây kim nè, từ ngay cái lỗ kim lên tới đây một tí xíu thôi, nó sẽ có một cái khuyết kim rất là nhỏ, rất là ngắn. Thì mình sẽ quay cái khuyết kim này qua bên phía tay phải, của mình là bên trong máy á, mọi người ha. Cái khuyết kim ngay cái chỗ này nè, ngay cái mũi dít mình nè, nó sẽ quay qua bên phía tay phải, như vậy là chính xác, là đúng nha mọi người. Ok, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho anh em cái khắc phục cái lý do thứ hai, đó là giữa cái kim và mỏ ổ này nó hở quá nhiều, thì khi mà cái mỏ ổ này lao tới thì nó rất khó bắt vào cái cọng chỉ kim ha. Thì bây giờ mình sẽ chỉnh cho cái mỏ ổ này nó sát vào cái kim, thì mình mở 3 con ốc ổ ra. Thì khi mà anh em chỉnh ổ á, mình mở 3 con ốc ổ này á, thì mình sẽ siết mở nhẹ thôi nha, mở cho nó rất là nhẹ nhàng thôi. Anh chị em không cần mở lỏng quá đâu, mở lỏng nó rất là khó chỉnh. Mình chỉ cần xoay một vòng, nửa vòng thôi đó, mình mở nhẹ nó ra như thế này, mình siết lại để cho cái ổ mình nó cứng, nó không có bị chạy ổ ha, nó bị lệch cái ổ đi. Thì mình chỉ cần nhích nhẹ cái con ốc này ra như thế này thôi, mà mình dặn lại nhẹ, nhích nhẹ ra, và mình sẽ dặn lại qua bên phải tí xíu để cho cái ổ mình nó cứng lại tí xíu. Thì bây giờ mình chỉ cần nè, mình quay kim, mình quay cho cái mỏ ổ mình đi tới ngang qua cái kim. Thì bây giờ mình chỉ lấy cái vít mình gõ ngay cái thành ổ nè, cho cái ổ mình nó chạy vào bên trong ha.
Bây giờ mình chỉ cần gõ cho nó đi vào bên trong là đó, nó đã chạy vào nè ha mọi người. Thì anh chị em nhớ lưu ý cho mình cái này, thì khi mà mình chỉnh ổ á, khi mình đừng có gõ cho nó cái mỏ ổ mình nó đi sát vào cây kim quá, thì như vậy là nó sẽ đá cây kim nè, thấy không? Cái kim mình khi mà mỏ ổ lao tới nó đá vào cây kim, nó làm cho cây kim mình nó lệch đi, thì như vậy nó sẽ rất là dễ bị gãy kim. Thì mình chỉ cần chỉnh cho nó vừa sát thôi. Bây giờ mình sẽ gõ lại, gõ bên phần bên đây cho nó vào, cho cái ổ mình nó đi vào. Thì có nghĩa là mình sẽ chỉnh cho cái mỏ ổ mình nó đi, khi mà nó lao qua thì nó không đá vào cái kim, và khi nó lao qua thì nó cũng không hở với cái kim. Thì mình kiểm tra bằng cách nào? Thì khi mà mình chỉnh cho cái mỏ ổ mình lao tới ngang qua cái kim á, thì bây giờ mình sẽ lấy cái tay mình đẩy vào cái kim, thấy cái kim mình nó không có nhúc nhích, có nghĩa là bây giờ là kim mình nó vừa sát vào cái ổ nè, mình đẩy ngang qua thì cái kim mình nó không có bị nhúc nhích, không? Có nghĩa là nó đã sát rồi. Và bây giờ mình sẽ quan sát bằng mắt, mình quay qua thì cái kim mình nó cũng không có đá vào cái mỏ ổ mình, cũng không đá vào cái kim. Như vậy là ok ha anh chị em ha. Đó, nó không đá và nó cũng không hở. Mình lấy tay mình đẩy qua thì nó cũng không qua cái kim, nó không nhúc nhích. Nếu mà nó nhúc nhích thì nhúc nhích nhẹ một tí xíu là được. Nó có cái độ hở là 0.2 thôi, 0.2 mm là ok. Đừng có hở nhiều quá thì nó sẽ dẫn tới bỏ mũi ha. Như vậy là ok. Thì bây giờ mình đã tháo cái ổ ra rồi, và mình sẽ hướng dẫn cho anh chị em cái khắc phục cái lý do thứ ba, đó là cái mỏ ổ mình nó đã bị mòn, nó không còn nhọn được nữa. Ngay cái mỏ ổ này ngay đây nè, thì nó không có nhọn nữa, nó bị tà cái mỏ rồi, nó bị mòn. Thì mình sẽ khắc phục bằng cách mình dùng cái dũa như thế này nè, mình dũa lại cho cái mỏ ổ mình nó nhọn ra, nó nhọn lại thì nó sẽ bắt chỉ tốt hơn nha anh chị em ha. Và khi anh chị em mà dũa cho cái mỏ ổ mình nó đã nhọn rồi, thì mình tiếp tục mình sẽ dùng giấy nhám mịn nha, mình sẽ vuốt lại cái mỏ ổ mình cho cái mỏ ổ mình nó phẳng lại, nó không có bị xước. Thì bây giờ là mình sẽ vuốt lại, mình vuốt từ trong ra ngoài như thế này ha, vuốt từ trong ra ngoài ra tới cái đỉnh ổ, cho cái đỉnh mỏ ổ nè nó sẽ nhọn và nó sẽ dễ bắt chỉ hơn. Thì khi mỏ ổ mình nó sẽ nhọn thì nó sẽ khó bắt hụt chỉ, thì nó khó dẫn tới cái hiện tượng mà bị bỏ mũi nha anh chị em ha. Rồi thì anh chị em chỉ cần vuốt cho cái mỏ ổ mình nó nhọn là xong. Còn nếu mà cái máy anh chị em mà cái mỏ ổ mình anh chị em thấy nó quá mòn rồi, quá mòn sâu bên trong rồi, nó quá ngắn rồi, thì mình bắt buộc là mình phải thay cái ổ mới. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em cái cách mà để mà anh chị em chỉnh cho cái thòng lọng chỉ này nó to ra ha. Thì để chỉnh cho cái thòng lọng chỉ này nó to ra thì bắt buộc mình phải đưa trụ kim mình đi sâu xuống một tí, và mình sẽ chỉnh lại ổ. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh trụ kim như thế nào là chuẩn, và chỉnh trụ kim cho nó đi sâu xuống như thế nào. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh cái ổ nâng cao. Thì đầu tiên bây giờ mình sẽ tháo ở đây là cái con ốc để mà chỉnh trụ kim ha. Thì bây giờ mình sẽ quay cho kim đi xuống tận cùng. Đó, có nghĩa là mình sẽ quay cho kim nó đi xuống cái điểm tận cùng ở dưới máy ha. Rồi thì khi mà kim đi xuống tận cùng thì bây giờ mình sẽ mở cái con ốc chỉnh trụ kim này ra để mình chỉnh trụ kim cho nó đi xuống nha anh chị em ha. Thì bây giờ nè, mình đã dặn con ốc ra rồi nè, thì cái trụ kim bây giờ mình có thể đưa lên đưa xuống được nè. Rồi thì bây giờ mình đã mở ốc trụ kim thì mình sẽ đẩy lên đẩy xuống được cái trụ kim rất là dễ dàng. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh chị em chỉnh trụ kim như thế nào là chuẩn, và chỉnh trụ kim như thế nào để cho chỉ mình cái thòng lọng mình nó to ra. Thì bây giờ anh chị em sẽ đẩy cái trụ kim xuống thì anh chị em sẽ thấy được những cái vạch để mà chỉnh trụ kim. Thì ở đây nó có 4 vạch. Thì đối với máy một kim thì chỉnh trụ kim chuẩn là nó sẽ cái vạch thứ hai từ dưới đếm lên, có nghĩa là ở dưới nè, dưới cùng là 1 nè, 2 nè. Thì cái vạch này khi mà anh chị em mà thấy nó ngang với cái bạc này là ở đây là cái điểm chuẩn nè của máy một kim. Khi mà mình quay kim xuống tận cùng thì mình sẽ thấy được cái vạch này, có nghĩa là nó sẽ trùng với cái bạc màu vàng ở trên đây là cái điểm chuẩn. Thì bây giờ mình muốn chỉnh cho nó cái thòng lọng nó to ra, thì bây giờ mình sẽ nhích cho cái trụ kim mình đi xuống, thì mình sẽ thấy được cái khoảng hở giữa cái vạch này và cái bạc này là nó khoảng 1 ly. Thì như vậy thì anh chị em cũng có thể chỉnh cho nó xuống 2 ly như thế này. Cái chiều sâu mình nó xuống sâu hơn thì nó sẽ dẫn tới cái hiện tượng là chỉ mình nó sẽ bung ra nhiều hơn. Và tốt nhất là anh chị em đừng có chỉnh cho nó sâu quá, có nghĩa là đừng chỉnh cho nó thấy cái vạch thứ ba này là không được nè ha. Là có nghĩa là trụ kim mình nó sâu quá thì nó sẽ gãy kim. Thì anh chị em chỉ chỉnh cho nó xuống khoảng một tí xíu thôi. Đó, ví dụ như cái vạch thứ hai là điểm chuẩn ở đây, cái vạch thứ hai là nó sẽ ngang bằng với cái bạc ở phía bên màu vàng ở trên đây. Thì bây giờ mình chỉ nhích cho nó đi xuống một tí xíu như thế này là được. Thì bây giờ mình chỉ cần siết
siết cái trụ kim lại thì cái thòng lọng chỉ của mình nó sẽ to ra ha anh chị em ha. Mình đây là gọi chỉnh trụ kim. Rồi thì bây giờ khi mà anh chị em chỉnh cái trụ kim xong á, thì bây giờ mình vịn lại cái trụ kim như thế này và mình sẽ siết con ốc chỉnh trụ kim lại con ốc này mình sẽ siết lại nữa là xong. Thì anh chị em lưu ý là khi mình chỉnh trụ kim á, thì mình sẽ quay kim nó xuống tận cùng thì mình mới chỉnh được nha. Có nghĩa là khi mà anh chị em quay kim xuống tận cùng ở phía dưới thì bây giờ mình mới bắt đầu mình chỉnh trụ kim được nha. Nhớ lưu ý cái phần này cho mình. Rồi thì bây giờ khi mà anh chị em đưa cái trụ kim xuống, sâu để cho cái thòng lọng chỉ mình nó to ra, thì dĩ nhiên cái mò ổ của mình bây giờ nó sẽ đi sai, nó sẽ đi quá sớm. Đó, nó đi quá sớm đối với trụ kim thì nó sẽ rất là khó bắt chỉ. Thì bây giờ mình sẽ chỉnh cho cái ổ này nó chuẩn lại vị trí chuẩn nha mọi người. Thì mình sẽ xoay cái ổ nè, mình mở ba con ốc ổ ra thì mình sẽ xoay cho cái ổ nó chạy ngược về, xoay cho cái ổ nó ngược về sau xíu. Đó, thì cái điểm chuẩn á, đối với chỉnh ổ á, thì có nghĩa là nó sẽ cái mỏ ổ mình đi qua nè, nó sẽ bắt ở trên cái lỗ kim. Cái lỗ kim là ngay cái cọng chỉ màu đỏ nè mọi người ha. Cái lỗ kim này đây nè, thì cái mỏ ổ mình sẽ bắt trên lỗ kim khoảng 2 ly. Đây gọi là điểm chuẩn nè. Khi mà kia móc lao tới nè, nó sẽ ăn trên lỗ kim 2 ly. Đó, như vậy là chuẩn. Còn nếu mà nó đi như vậy, nó đi quá sớm, mình xoay cho nó đi sớm nè. Nó bắt quá cao lên phía trên đây luôn thì như vậy là bây giờ là cái mỏ ổ mình đã đi quá sớm thì như vậy là nó sẽ rất là khó bắt chỉ và nó dẫn tới hiện tượng bỏ mũi. Thì mình phải cần chỉnh lại cái ổ của mình cho nó đi chuẩn lại đó, cho nó bắt trên lỗ kim. Có nghĩa là khi mỏ ổ mình lao tới thì nó sẽ lao qua trên lỗ kim khoảng 2 ly. Như vậy là chuẩn nè mọi người thấy không? Đó, như vậy thì bắt chỉ rất là tốt. Thì đây gọi là chỉnh sớm trễ giữa kim và ổ nha mọi người độ bắt chỉ. Thì đây gọi là chỉnh cái độ sớm trễ giữa cái ổ và cây kim mình chỉnh sớm, đi sớm là có nghĩa là nó đi quá sớm, cái ổ mình nó lao, kim nó chưa đi lên mà cái ổ mình nó đã lao tới rồi, có nghĩa là nó đi sớm. Còn đi trễ, quá trễ có nghĩa là kim mình nó đi lên xong rồi. Thì bây giờ cái mỏ ổ mình mới bắt đầu lao tới, có nghĩa là kim nó đi lên trước rồi. Thì bây giờ là lao tới rồi, đâu có móc thì sợi chỉ đâu. Bây giờ là quá trễ rồi, có nghĩa là mình phải chỉnh cho nó chuẩn lại, cho cái mỏ ổ mình nó đi sớm hơn, đi trên cái lỗ kim khoảng 2 ly là được. Đây là gọi là điểm chuẩn nha mọi người. Đó. Mình sẽ chỉnh, mình sẽ đẩy. Đó, mình sẽ chỉnh cho cái mỏ ổ này lao trên cái lỗ kim này khoảng tầm 2 ly là ok. Rồi thì đối với cái lý do cuối cùng là cái lý do bị ẹo chỉ, có nghĩa là khi móc mình lao tới thì cái độ bung cái hồng lọng chỉ này nó quá lớn thì nó sẽ bị ẹo chỉ qua một bên như thế này, thì nó dẫn tới là cái cọng chỉ mình, cái móc mình nó không móc được cọng chỉ. Thì cái lý do này anh chị em chỉ cần chỉnh cho cái trụ kim mình, chỉnh cho cái trụ kim mình nó về chuẩn, như hồi nãy mình đã hướng dẫn anh chị em chỉnh cái trụ kim về chuẩn. Thì hồi nãy khi mà mình đã chỉnh trụ kim nó sâu xuống á, thì nếu mà may những cái loại vải mà nó dẫn tới cái hiện tượng mà bị cái chỉ mình nó bung, nó thòng lọng chỉ nó quá lớn, thì bây giờ nếu mà mình khắc phục lại thì mình chỉ cần chỉnh trụ kim trở về vị trí chuẩn là cái vạch thứ hai ở đây nha anh chị em ha. Hoặc anh chị em có thể nhích lên một tí xíu nữa cũng được. Anh chị em nhích cho cái trụ kim mình lên cao tí xíu, có nghĩa là nó lắp luôn cái vạch đi. Thì như vậy là cái thòng lọng chỉ của mình nó sẽ nhỏ lại nha mọi người. Khi mà anh chị em chỉnh cái trụ kim này trở lại vị trí chuẩn như ban đầu hồi nãy rồi á, chuẩn là thì bây giờ mình sẽ chỉnh cho cái móc của mình nè, cái mỏ ổ mình nó đi sớm hơn bình thường một xíu. Đó, có nghĩa là bây giờ nó sẽ, hồi nãy là nó ăn ở trên lỗ kim là 2 ly. Thì bây giờ mình sẽ chỉnh cho cái mỏ ổ mình nó bắt sớm hơn, tí xíu, có nghĩa là ăn vào giữa cây kim luôn, ăn vào giữa cái đảnh khuyết kim á mọi người ha. Thì ở đây là cái đảnh khuyết kim nè, thì mình sẽ cho cái mỏ ổ mình nó bắt vào đi sớm hơn, có nghĩa là đi sớm thì nó sẽ nhích lên sớm tí xíu. Đó, nó bắt vào giữa cái kim. Thì như vậy bây giờ là nó sẽ khắc phục được cái tình trạng và cái hiện tượng mà cái chỉ của mình nó bị bung quá nhiều. Và mình đi sớm á, thì cái mỏ ổ mình đi sớm thì cái thòng lọng nó chưa có to, thì bây giờ mình sẽ dễ dàng bắt cọng chỉ hơn ha. Đó là cái cách để mà mình chỉnh cho khi mà anh chị em mà bị những cái vải như vải bo này,
vải mà nó rất là bung chỉ rất là lớn, cái độ bung chỉ nó rất là to, như vải bo tay, bo cổ á. Đó là những cái vải mà thường là nó sẽ bung chỉ, hoặc là anh chị em may rất là mỏng thì cái độ bung chỉ nó rất là lớn, thì như vậy nó sẽ ẹo chỉ. Đó là cái cách khắc phục nha anh chị em ha. Ok, thì vừa rồi mình đã hướng dẫn tất tần tật từ A tới Z cho tất cả các nguyên nhân và hướng dẫn anh chị em cái cách khắc phục khi mà máy anh chị em bị bỏ mũi nha. Thì đây là một cái video hướng dẫn chỉnh ổ nâng cao. Nếu anh chị em chưa có xem cái video hướng dẫn chỉnh ổ á, chỉnh ổ cơ bản của mình á, thì quay lại xem cái video chỉnh ổ cơ bản nha. Nếu anh chị em trong quá trình anh chị em chỉnh sửa, nếu có gặp những cái thắc mắc hoặc là những cái câu hỏi nào thì hãy comment ở phía dưới video, mình sẽ cố gắng trả lời cho tất cả anh chị em, hoặc anh chị em có thể vào Facebook của mình. Thì mình sẽ cố gắng hỗ trợ trực tiếp cho tất cả anh chị em. Thì bây giờ mình xin kết thúc video ở đây. Hẹn gặp lại và chúc tất cả mọi người thành công nha. Bye bye.